Có một căn phòng, mình muốn bạn tưởng tượng 10 tấm gương treo vòng quanh tường. Không phải để bạn ngắm mình, mà để bạn thấy mình đang trốn ở đâu. 2.500 năm trước, quanh Đức Phật có 10 người đệ tử được xem là giỏi nhất. Mỗi người giỏi nhất một thứ. Nhưng có một điều ít ai để ý. Chính cái giỏi nhất đó lại là chỗ họ kẹt lâu nhất. Trong 10 tấm gương này, có một tấm khi soi vào, bạn sẽ không dám nhìn lâu. Mình sẽ để bạn tự tìm ra nó. Bắt đầu với người đầu tiên. Ông tên A Nan, người thị giả thân cận nhất của Đức Phật, đi theo Ngài suốt 25 năm cuối đời. Ông nghe mọi bài giảng, nhớ từng chữ. Sau này chính ông là người đọc lại toàn bộ kinh điển cho các vị A-la-hán ghi chép, không sót một câu. Người ta gọi ông là đa văn đệ nhất, người nghe nhiều nhất, nhớ nhiều nhất. Nghe có vẻ là một phước lành, đúng không? Nhưng bạn biết không? Trong khi những đệ tử khác đã chứng đắc từ rất sớm, A Nan là người chứng ngộ muộn nhất trong nhóm. Muộn đến mức ngay trước kỳ kết tập kinh điển lần đầu tiên, nơi cần chính ông có mặt với tư cách người nhớ toàn bộ lời Phật, ông vẫn chưa đạt quả vị. Người khác hỏi ông tại sao, ông không trả lời được ngay. Bạn có thấy quen không? Người nhớ hết mọi câu nói hay về buông bỏ lại là người khó buông nhất. Người đọc hết sách về sống chậm lại là người luôn vội. Cái đầu chứa đầy triết lý đúng đắn. Nhưng triết lý nằm trong đầu khác với triết lý sống trong người. A Nan nhớ vì ông yêu. Ông yêu Đức Phật, người thầy, người ông xem gần như cha. Và tình yêu đó cộng với trí nhớ phi thường tạo ra một thứ rất tinh vi. Ông tích lũy lời dạy. Giống như cách chúng ta hôm nay tích lũy sách chưa đọc, khóa học chưa học xong, podcast nghe dở dang. Một dạng bội thực. Không phải bội thực thức ăn, bội thực thông tin. Bạn có bao giờ thấy mình biết rất nhiều về thiền, về chữa lành, về cách sống tỉnh thức, nhưng đến lúc thật sự cần bình tĩnh, đầu bạn vẫn cứ chạy? Đó chính xác là chỗ A Nan đứng suốt 25 năm. Điều khiến ông cuối cùng chứng ngộ không phải vì ông học thêm được gì mới, mà là đêm trước kỳ kết tập, khi bị từ chối tham dự vì chưa đạt quả vị, ông ngồi lại một mình. Không đọc thêm, không cố nhớ thêm. Ông chỉ ngồi, buông cái ý định phải chứng minh mình xứng đáng. Và ngay khoảnh khắc ông đặt lưng xuống định nghỉ, trước khi đầu chạm gối, ông chứng quả. Không phải lúc đang cố, mà lúc vừa thôi cố. Gió thổi qua, ngọn đèn trong am lay nhẹ. Người thứ hai mình muốn kể là Xá Lợi Phất, trí tuệ đệ nhất. Người được xem là thông minh bậc nhất trong hàng đệ tử. Đến mức chính Đức Phật từng nói, nếu Ngài không xuất hiện, người có thể tự mình tìm ra con đường giải thoát. Chính là Xá Lợi Phất. Ông có một khả năng nhìn vào bất kỳ vấn đề nào, phân tích đúng, sai gần như ngay lập tức. Trong các cuộc tranh luận với ngoại đạo, ông luôn thắng. Không phải vì hùng biện hay, mà vì logic của ông không có kẽ hở. Nhưng bạn thử hình dung xem, sống với một cái đầu lúc nào cũng đang phân tích sẽ như thế nào? Ăn cơm cũng phân tích, nghe ai nói cũng tự động chấm điểm đúng sai. Ngồi yên một mình, đầu vẫn không ngừng chạy phép tính. Có một câu chuyện ít người nhắc. Một lần, có một vị tu sĩ trẻ tấn công Xá Lợi Phất bằng lời lẽ gay gắt trước đông người, cố khiêu khích ông nổi giận. Xá Lợi Phất chỉ im lặng. Sau đó ông nói đại ý. Tâm ông lúc đó giống như đất. Người ta đổ thứ sạch hay dơ lên đất, đất đều không phản ứng. Câu trả lời đó nghe rất trí tuệ. Nhưng ít ai hỏi, để nói được câu đó mà không phải đang gồng, Xá Lợi Phất đã phải học cách tắt bộ phân tích đi bao lâu. Bạn có phải kiểu người mà bạn bè hay nói, sao lúc nào cũng phải đúng vậy? Kiểu người nghe ai nói gì cũng lập tức tìm ra chỗ sai trong lý luận của họ, kể cả khi họ chỉ đang cần một cái gật đầu. Đó không phải vì bạn ác. Đó là vì cái đầu logic của bạn, giống Xá Lợi Phất, đã quen với việc luôn phải đúng, đến mức quên mất. Có những khoảnh khắc, con người không cần đúng. Họ chỉ cần được ở cạnh. Chén trà trên bàn đã nguội. Trí tuệ của Xá Lợi Phất, cuối cùng, không nằm ở chỗ ông phân tích giỏi. Nó nằm ở chỗ ông học được khi nào nên dừng phân tích lại, và chỉ ngồi yên như đất.
Người thứ ba trong hồi này, Ca Chiên Diên, luận nghị đệ nhất. Nếu Xá Lợi Phất giỏi phân tích đúng sai bên trong đầu mình, Ca Chiên Diên giỏi một thứ khác. Giảng giải, mổ xẻ một câu nói ngắn gọn của Đức Phật thành một bài lý luận đầy đủ, thuyết phục được cả những học giả khó tính nhất. Ông là người mà, nếu sống ở thời hiện đại, sẽ luôn thắng trong mọi cuộc tranh luận trên mạng. Lý lẽ chặt, dẫn chứng đủ, không ai bắt bẻ được. Nhưng bạn có để ý, chúng ta đang sống trong một nền văn hóa mà mở điện thoại lên, việc đầu tiên nhiều người làm là tìm xem ai đang sai để mình chứng minh mình đúng. Một bình luận, một cuộc tranh cãi, một group chat, ai cũng cố nói câu cuối cùng. Ai cũng cần thắng. Có một đoạn kinh ghi lại, một lần, một người tên là Lohika chất vấn gay gắt về giáo pháp, cố dồn Ca Chiên Diên vào thế bí. Ca Chiên Diên trả lời từng câu, rành mạch, không hề nào núng. Người kia cuối cùng phải im lặng. Ông thắng cuộc tranh luận đó, như mọi khi. Nhưng bạn thử hỏi, sau khi thắng, ông có thấy bình yên hơn không? Kinh điển không ghi lại câu trả lời đó. Có lẽ vì chính đó là câu hỏi ông phải tự đi tìm suốt phần đời còn lại. Bạn có nhận ra điều gì vừa xảy ra không? Ba người đầu tiên mình vừa kể, A Nan biết nhiều nhất, Xá Lợi Phất logic nhất, Ca Chiên Diên tranh luận giỏi nhất, đều là những người giỏi nhất một thứ mà xã hội luôn khen ngợi. Và cả ba đều đang kẹt trong chính thứ đó. Không phải vì họ kém may mắn, mà vì cái giỏi của một người, nếu không được nhìn thấu, sẽ tự nó dựng lên một bức tường. Bức tường càng đẹp, càng khó nhận ra là tường. Bạn thử nhìn lại chính mình một giây. Cái mà người khác vẫn khen bạn, nhanh nhạy, giỏi phân tích, nhớ dai, nói chuyện logic, có bao giờ chính nó lại là thứ khiến bạn mệt nhất vào cuối ngày? Không phải điểm yếu của bạn đang làm bạn khổ. Rất thường xuyên, chính điểm mạnh của bạn mới là thứ đang giam bạn, êm ái đến mức bạn còn tự hào về song sắt của chính mình. Đó là khổ đế. Không phải một nỗi đau lớn lao kịch tính, mà là một nỗi mệt âm ỉ đến từ chính thứ ta vẫn được khen. Gió thổi qua tán bồ đề. Một chiếc lá rơi xuống mặt ao, gợn sóng lan ra rất chậm. Còn 7 tấm gương nữa, và mình hứa với bạn, càng về sau, chúng càng chạm sâu hơn. Nhưng trước khi đi tiếp, mình muốn dừng lại một chút ở đây. Người thứ tư, Mục Kiền Liên, thần thông đệ nhất. Người có năng lực phi thường nhất trong hàng đệ tử. Bay lên trời, đi xuyên tường, nhìn thấy cảnh giới khác bằng mắt thường không thấy được. Ở thời hiện đại, ông sẽ là người làm được mọi thứ. Người mà ai cũng nhờ vả vì tin chắc ông xử lý được. Nhưng có một chuyện, ông không xử lý được. Sau khi chứng đắc thần thông, ông dùng mắt thần nhìn khắp các cõi để tìm mẹ mình, người đã mất. Ông thấy bà đang ở một cảnh giới rất khổ, thân hình gầy trơ xương, cổ họng nhỏ như cây kim, đói khát không nuốt nổi thức ăn. Ông bay đến ngay, dùng thần thông mang cơm dâng mẹ. Nhưng cơm vừa đến gần miệng bà, đã hóa thành lửa. Ông thử lại, lần nữa. Người có thể bay xuyên vũ trụ, đứng bất lực trước một bát cơm không thể đưa vào miệng mẹ mình. Bạn có thấy quen không? Cái cảm giác mình có thể giải quyết việc của cả phòng ban, cả nhóm bạn, cả gia đình người khác, nhưng đến chuyện của chính người thân mình, mọi năng lực bỗng vô dụng. Người giỏi kiểm soát mọi thứ bên ngoài thường là người sợ nhất một điều. Có những thứ dù giỏi đến đâu cũng không kiểm soát được. Nghiệp quả của một người khác, dù là mẹ mình, vẫn là con đường họ phải tự đi, tự gỡ. Mục Kiền Liên cuối cùng phải quay về hỏi Đức Phật, và câu trả lời ông nhận được không phải một phép thần thông mạnh hơn, mà là hãy tập hợp chư tăng sau mùa an cư, hồi hướng công đức chung, không phải sức một người, mà sức của rất nhiều người, dâng lên cùng lúc. Đó là khởi nguồn của lễ Vu Lan. Bạn có thể đã nghe tên mỗi tháng 7 âm lịch, nhưng ít ai để ý phần quan trọng nhất. Người thần thông bậc nhất cuối cùng phải học bài học đầu tiên của người bình thường nhất. Có những nỗi khổ một mình gánh không nổi, phải buông ra để người khác cùng đỡ. Ảo tưởng kiểm soát vỡ ra không phải bằng thất bại, mà bằng khoảnh khắc ông chịu thừa nhận mình không phải là tất cả, và rồi tĩnh lặng. Người thứ năm, Phú Lâu Na, thuyết pháp đệ nhất.
Người giảng pháp hay đến mức chỉ cần nghe một lần, người ta thay đổi cả đời. Ông đi khắp nơi, đến cả những vùng đất dữ nhất, nơi dân chúng nổi tiếng hung bạo để giảng pháp. Có người can ông đến đó, họ sẽ chửi ông. Ông nói, nếu họ chỉ chửi, vẫn còn may vì họ chưa đánh. Người kia hỏi tiếp, nếu họ đánh thì sao? Ông nói, vẫn còn may vì họ chưa giết. Câu trả lời đó, nghe qua, giống một người vô cùng an nhiên. Nhưng bạn thử nghĩ kỹ hơn một chút. Một người phải chuẩn bị sẵn tinh thần cho cả việc bị giết, để tiếp tục đi thuyết phục người khác tin điều mình tin, là một người đang mang trên vai bao nhiêu áp lực. Bạn có từng là người luôn phải giải thích lại quan điểm của mình, hết lần này đến lần khác cho những người không muốn nghe? Từng đăng một điều mình tin là đúng, rồi ngồi chờ, hồi hộp xem có ai công nhận không? Từng kiệt sức, không phải vì công việc, mà vì phải liên tục thuyết phục thế giới rằng mình đúng, mình tốt, mình đáng được lắng nghe. Phú Lâu Na không đi thuyết pháp vì ông cần được công nhận. Ít nhất kinh điển mô tả ông như vậy. Nhưng chính vì thế, câu chuyện của ông mới đáng để mình dừng lại lâu hơn một chút. Vì phần lớn chúng ta không phải Phú Lâu Na. Chúng ta thuyết phục người khác không hẳn vì chân lý, mà vì sâu bên trong ta cần một ai đó gật đầu để ta tin rằng mình ổn. Và cái nhu cầu đó không sai. Rất người. Nhưng nó có một cái giá mỗi lần cố thuyết phục ai đó, ta đang trao cho họ quyền quyết định mình có ổn hay không. Phú Lâu Na khác biệt ở một điểm. Ông đi thuyết pháp, xong, buông, không đợi kết quả, không cần vùng đất đó phải tin. Ông chỉ làm phần của mình rồi rời đi. Dù người ta có ném đá theo sau lưng. Bạn thử nhớ lại lần gần nhất bạn cố thuyết phục ai đó. Một quan điểm, một lối sống, một cách nhìn. Bạn có buông được sau khi nói xong không? Hay bạn còn nằm đó cả đêm, nghĩ lại xem người ta có tin mình không? Nếu những dòng này đang khiến bạn dừng lại một giây để tự hỏi, kênh Bước Chân Vô Ngã vẫn ở đây mỗi tuần, kể tiếp những tấm gương như thế này. Nhấn đăng ký nếu bạn muốn đi cùng đường dài. Và để lại ngay bên dưới, trong 6 người mình vừa kể, A Nan, Xá Lợi Phất, Ca Chiên Diên, Mục Kiền Liên, Phú Lâu Na, bạn thấy mình ở người nào nhất? Còn 4 tấm gương nữa. Và tấm tiếp theo có thể là tấm khó nhìn nhất từ đầu đến giờ. Người thứ 6, Ubali, trì luật đệ nhất. Xuất thân là một người thợ cắt tóc, địa vị thấp trong xã hội Ấn Độ thời đó. Nhưng ông trở thành người thông thuộc giới luật rõ ràng, chính xác nhất trong toàn bộ tăng đoàn. Mỗi quy tắc, ông nhớ không sai một chữ. Mỗi tình huống, ông biết chính xác nên xử lý ra sao cho đúng luật. Người ta tin cậy ông đến mức sau này chính ông là người được giao trọng trách đọc lại toàn bộ luật tạng trong kỳ kết tập kinh điển đầu tiên. Nghe rất đáng ngưỡng mộ. Nhưng bạn thử hình dung, sống với một cái đầu lúc nào cũng đo mọi hành vi của mình và của người khác bằng một thước đo tuyệt đối đúng, sai sẽ mệt đến cỡ nào. Có một câu chuyện được ghi lại. Một lần, một vị tỳ kheo phạm lỗi nhỏ, đến sám hối với Ubali. Ông xử lý đúng quy trình, đúng luật, không sai một chi tiết. Nhưng vị tỳ kheo kia rời đi, lòng vẫn nặng trĩu. Không phải vì hình phạt, mà vì cách Ubali nhìn ông như nhìn một lỗi sai cần sửa, hơn là một con người cần cảm thông. Đức Phật sau này phải nhắc nhở ông, luật là để giúp người tu sửa mình, không phải để trở thành cây thước đánh giá người khác. Giữ giới nghiêm, tốt, nhưng giữ giới mà quên mất lòng thương. Luật trở thành một loại nhà tù, giam cả người giữ nó. Bạn có phải kiểu người làm gì cũng phải hoàn hảo, rồi khi làm chưa tới tự trách bản thân rất nặng? Nhìn người khác làm sai một chút, cũng khó chịu trong lòng, dù không nói ra. Đặt cho mình một bộ tiêu chuẩn cao đến mức chưa bao giờ thật sự cho phép mình được. Bình thường. Đó không phải vì bạn khắt khe, đó là vì, giống Ubali, bạn đang dùng sự hoàn hảo như một cách để cảm thấy an toàn. Nếu mình đúng hết, sẽ không ai chê trách được mình. Nhưng cái giá của việc luôn đúng là không bao giờ được phép sai. Và không được phép sai, nghĩa là không bao giờ được thật sự thả lỏng. Ubali, sau lời nhắc của Đức Phật không bỏ luật,
Ông vẫn là người nghiêm nhất trong việc giữ giới. Nhưng ông học thêm một điều, giữ luật bằng lòng thương, khác hoàn toàn với giữ luật bằng sự phán xét. Cùng một hành động, nhưng một cái đến từ sợ hãi, một cái đến từ từ bi. Bạn có nhận ra chưa? Ba người vừa rồi, Mục Kiền Liên thần thông, Phú Lâu Na với tài thuyết pháp, Ubali với sự hoàn hảo. Cả ba đều đang cố kiểm soát một thứ theo cách rất riêng. Mục Kiền Liên cố kiểm soát số phận người mình thương. Phú Lâu Na cố kiểm soát cách người khác nghĩ về mình. Ubali cố kiểm soát đúng, sai để không ai chê trách được. Và đó chính là tập đế. Nguyên nhân của khổ không nằm ở hoàn cảnh bên ngoài. Nó nằm ở một nhu cầu rất sâu, rất người. Muốn nắm chắc một thứ gì đó để cảm thấy an toàn. Chỉ là thứ ta cố nắm thường không phải để nắm, mà để đi ngang qua. Bạn thử ngồi với câu hỏi này một chút. Trong cuộc sống của bạn, điều gì bạn đang cố kiểm soát nhất? Có thể là cảm xúc của một người thân. Có thể là hình ảnh bạn muốn người khác thấy về mình. Có thể là một tiêu chuẩn bạn tự đặt ra mà chưa bao giờ đạt tới, nhưng vẫn không dám hạ xuống, không cần trả lời ngay. Chỉ cần nhận ra nó đang ở đó. Sông vẫn trôi không cần ai cho phép. Mây vẫn tan không cần ai giữ lại. Còn 3 tấm gương nữa. Và đây là phần mình nghĩ bạn nên nghe chậm lại. Vì phần tiếp theo không còn là chuyện nhận ra nỗi khổ hay nguyên nhân nữa. Phần tiếp theo là chuyện làm sao để bước ra. Trước khi đi tiếp, mình muốn bạn dừng một nhịp. Đặt tay xuống. Hít vào. Thở ra. 6 tấm gương đầu mỗi tấm đều cho bạn thấy một cách con người tự giam mình bằng chính thứ mình giỏi nhất. A Nan bằng trí nhớ, Xá Lợi Phất bằng logic, Ca Chiên Diên bằng khả năng tranh luận, Mục Kiền Liên bằng năng lực kiểm soát, Phú Lâu Na bằng nhu cầu được nghe, Ubali bằng sự hoàn hảo. 6 song sắt khác nhau. Giờ, mình sẽ đưa bạn đến 3 người đã tìm được cách ra khỏi đó. Không phải bằng cách giỏi hơn, mà bằng một cách hoàn toàn khác, mà có lẽ bạn chưa từng nghĩ tới. Mưa bắt đầu rơi nhẹ trên mái tinh xá, từng giọt đều đặn. Có một điều mình muốn nói trước khi bước sang phần này. Bạn không cần phải giống Đức Phật hay giống 10 vị đại đệ tử để tìm được lối ra. Bạn chỉ cần nhận diện đúng mình đang kẹt ở gương nào. Vì một khi nhìn thấy nó rõ ràng, nó đã không còn nắm bạn chặt như trước nữa. Đó là điều kỳ lạ nhất của tâm trí con người. Cái gì được nhìn thấy trọn vẹn, tự nó bắt đầu lỏng ra. Bạn có nhận ra điều gì vừa xảy ra không? Chỉ trong vài phút vừa rồi, bạn đã tự soi được ít nhất 1-2 tấm gương của chính mình. Đó không phải là một bài tập nhỏ. Đó là bước đầu tiên khó nhất của mọi hành trình chuyển hóa. Gió lay nhẹ những tán lá bồ đề phía xa. 3 người tiếp theo mình sắp kể, Tu Bồ Đề, Ana Luật và Ca Diếp, đều đi qua một khoảng tối trước khi tìm ra ánh sáng của riêng mình. Không ai trong số họ chuyển hóa bằng một khoảnh khắc bừng sáng đột ngột kiểu phim ảnh. Tất cả đều chậm. Tất cả đều phải đi qua một nỗi đau thật trước khi chạm được vào sự tự do thật. Và đó có lẽ là điều an ủi lớn nhất trong toàn bộ câu chuyện này. Bạn không cần phải hoàn hảo, không cần phải nhanh để đi đến chỗ bình yên. Bạn chỉ cần đang đi. Trà đã nguội từ lâu, nhưng hương vẫn còn phảng phất trong không khí. Người thứ 7 trong hành trình này, Tu Bồ Đề, mình sẽ kể ngay sau đây. Ông là người mang trong lòng một nỗi trống rỗng mà đến tận hôm nay, rất nhiều người trẻ vẫn đang mang, không biết gọi tên là gì. Bạn có từng cảm thấy mọi thứ đều ổn trên bề mặt nhưng bên trong cứ trống hoác một cách rất khó chịu, không rõ vì đâu? Nếu có, câu chuyện tiếp theo có lẽ là dành cho bạn. Mây trôi ngang một vầng trăng khuyết. Và đây là nơi tứ diệu đế của chúng ta bước sang phần diệt đế. Trước khi xuất gia, ông sống trong một gia đình giàu có, nhưng mang một tính khí rất đặc biệt, dễ nổi giận, khó chịu với gần như mọi thứ xung quanh. Kinh điển ghi lại, ông từng cáu gắt đến mức ngay cả loài vật trong vườn nhà cũng tránh xa ông. Bạn có thấy lạ không? Một người sau này lại trở thành người hiểu sâu nhất về sự trống rỗng, sự buông xả, lại từng là người dễ bực bội nhất. Nhưng nếu nghĩ kỹ, điều đó không hề mâu thuẫn. Người dễ nổi giận với mọi thứ thường không phải vì họ ghét thế giới,
mà vì họ đang mang một nỗi trống rỗng bên trong, và cơn giận là cách duy nhất họ biết để lấp đầy nó, dù chỉ trong một khoảnh khắc. Bạn có từng nhận ra, có những ngày mình khó chịu với mọi chuyện nhỏ nhặt, không phải vì chuyện đó thật sự lớn, mà vì bên trong mình đang rỗng một cách khó tả. Rồi mình lấp nó bằng cách cáu với ai đó, lướt điện thoại liên tục, hoặc mua một thứ gì đó, chỉ để không phải ngồi yên với cái rỗng đó. Đó chính là nơi tu Bồ Đề bắt đầu. Và con đường của ông khác hẳn 6 người trước. Ông không học cách kiểm soát cơn giận giỏi hơn. Ông học cách nhìn thẳng vào cái rỗng đó, không né tránh, không lấp đầy nó bằng bất cứ thứ gì. Ông phát hiện ra một điều rất lạ. Cái rỗng đó, nếu bạn cố lấp nó luôn quay lại còn to hơn. Nhưng nếu bạn ngồi yên, thật sự nhìn vào nó, không chạy trốn, nó không nuốt chửng bạn như bạn tưởng. Nó chỉ là không có gì cả. Và bên trong cái không có gì đó, không phải là chết chóc, không phải là tuyệt vọng, mà là một khoảng trống rất nhẹ, rất tự do. Sau này, Tu Bồ Đề trở thành người thường xuyên được Đức Phật gọi lên thuyết giảng về tánh không, trong đó có đoạn kinh nổi tiếng. Một vị Bồ Tát không nên trụ vào bất cứ điều gì mà bố thí, không trụ sắc, không trụ thanh, không trụ vào bất kỳ hình tướng nào. Nghe rất trừu tượng. Nhưng nói đơn giản, đừng bám vào bất cứ thứ gì để định nghĩa mình là ai. Không phải chức danh, không phải số người theo dõi, không phải hình ảnh bạn muốn người khác thấy. Vì mọi thứ đó đều có thể mất. Và nếu bạn bám vào nó, mỗi lần nó lung lay, bạn cũng lung lay theo. Có một câu chuyện rất đẹp về ông. Một lần, Tu Bồ Đề đang ngồi thiền trong hang đá, quán chiếu về tánh không. Chư thiên cảm động rải hoa xuống cúng dường ông. Ông hỏi, ai đang rải hoa vậy? Chư thiên đáp, con đang cảm động vì tôn giả thuyết giảng về tánh không. Hay quá. Tu Bồ Đề nói lại, nhưng ta có nói lời nào đâu. Chư thiên đáp, đúng vậy, tôn giả không nói gì cả, và con cũng không nghe gì cả. Đó chính là thuyết tánh không chân thật nhất. Bạn có thấy không? Sự tự do lớn nhất đôi khi không đến từ việc nói được điều gì sâu sắc, mà đến từ việc bạn không còn cần phải chứng minh mình sâu sắc nữa. Nếu bạn đang mang một nỗi trống rỗng mà chưa gọi được tên, mình muốn nói với bạn điều này. Nó không phải là một lỗi cần sửa. Nó có thể là cánh cửa. Chỉ cần bạn đủ can đảm ngồi yên với nó thay vì chạy. Trăng lên cao hơn một chút, phía sau rặng núi. Người thứ 8, Ana Luật, thiên nhãn đệ nhất. Câu chuyện của ông bắt đầu từ một lỗi lầm rất người. Một lần, ông ngủ gật trong lúc Đức Phật đang thuyết pháp. Đức Phật quở trách nhẹ nhàng nhưng thẳng thắn. Ana Luật xấu hổ đến mức ông phát nguyện sẽ không bao giờ ngủ nữa, để không lặp lại lỗi đó. Ông giữ đúng lời nguyện. Ngày này qua ngày khác, ông thức trắng, không chợp mắt một giây. Đến mức đôi mắt ông bắt đầu sưng đỏ, rồi viêm nhiễm. Và cuối cùng, ông bị mù hẳn cả hai mắt. Bạn có thấy chua xót không? Một lỗi nhỏ, chỉ là buồn ngủ, biến thành một quyết tâm cực đoan, và cái giá phải trả là đôi mắt. Cho hết quãng đời còn lại, chúng ta cũng vậy. Có phải không? Một lần thất bại nhỏ, ta tự trừng phạt mình quá mức. Một lần trễ deadline, ta thức trắng cả tuần để chuộc lỗi, đến kiệt sức. Một lần bị chê, ta lao vào làm việc điên cuồng để chứng minh mình không tệ, và đánh mất chính sức khỏe, mối quan hệ, sự bình yên của mình trong quá trình đó. Nhưng đây mới là phần khiến câu chuyện của Ana Luật trở nên đặc biệt. Sau khi mù, Đức Phật dạy ông một pháp tu gọi là thiên nhãn thông, không dùng mắt thịt để nhìn, mà dùng một loại quán chiếu sâu bên trong tâm. Và kỳ lạ thay, Ana Luật trở thành người có mắt thấy, xa nhất, sâu nhất trong toàn bộ tăng đoàn. Ông thấy được những cõi giới mà người có mắt thường không thấy nổi. Cái mất đi ở bên ngoài mở ra một cánh cửa hoàn toàn khác ở bên trong. Bạn thử nghĩ về điều này. Người hiện đại chúng ta có 2 con mắt sáng rực, dán vào màn hình 10 mấy tiếng một ngày. Thấy hết mọi tin tức, thấy hết đời sống của hàng trăm người khác qua story, qua reels. Nhưng có bao nhiêu người trong chúng ta thật sự nhìn thấy nỗi đau của chính mình? Nhìn thấy lúc nào mình đang kiệt sức mà vẫn cố cười. Nhìn thấy lúc nào mình đang cô đơn
mà vẫn lướt thêm một video nữa để không phải cảm nhận nó. Chúng ta có đôi mắt tốt nhất trong lịch sử loài người, và có lẽ cũng là thế hệ mù lòa nhất. Trước chính nỗi đau của mình, Anna Luật mù đôi mắt thịt để có được đôi mắt tâm. Còn chúng ta giữ đôi mắt thịt sáng rực nhưng để đôi mắt tâm ngủ quên. Bạn không cần phải mù để nhìn thấy nỗi đau của chính mình. Bạn chỉ cần một lần trong ngày tắt màn hình đi và thật sự hỏi bản thân, hôm nay mình đang cảm thấy gì? Câu hỏi đó đơn giản đến mức nghe hơi ngớ ngẩn, nhưng thử làm đi. Bạn sẽ ngạc nhiên vì có thể đã rất lâu rồi bạn chưa từng hỏi mình câu đó một cách thật lòng. Sương giăng nhẹ trên mặt hồ, che khuất ánh trăng một lúc, rồi lại để nó hiện ra. Người thứ 9 trong hành trình này, Maha Diếp, đầu đà đệ nhất. Người sống khổ hạnh nghiêm khắc nhất trong toàn bộ tăng đoàn, mặc y vá từ vải bò, chỉ ăn một bữa, ngủ ngoài trời hoặc trong nghĩa địa. Tuyệt đối không giữ tài sản nào ngoài những vật dụng tối thiểu. Nghe rất giống một số hình ảnh gần đây mà nhiều người trong chúng ta đã quen thuộc. Một vị tu sĩ đi chân trần, sống tối giản đến mức cực đoan. Nhưng câu chuyện của Ca Diếp có một lớp mà ít người để ý. Có một giai đoạn, một số người trong tăng đoàn thì thầm rằng Ca Diếp sống khổ hạnh như vậy có phải vì ông đang trốn tránh điều gì đó hơn là thật sự buông bỏ. Rằng cái tối giản cực đoan đó có phải là một cách khác để chứng minh mình giỏi tu hơn người khác, một dạng tự hào ngược núp dưới lớp áo khổ hạnh. Đức Phật khi được hỏi về việc này không phủ nhận cũng không xác nhận ngay. Ngài chỉ hỏi lại Ca Diếp một câu, ông giữ hạnh đầu đà này vì điều gì? Ca Diếp trả lời, không phải vì muốn ai thấy mình khổ hạnh, mà vì với chính ông càng ít vật sở hữu, tâm ông càng ít việc phải lo giữ gìn. Ông không tối giản để người khác nhìn vào. Ông tối giản vì mỗi món đồ ít đi là một sợi dây ràng buộc ít đi. Đức Phật gật đầu và nói một điều quan trọng. Hạnh đầu đà này, Như Lai cũng còn giữ dù đã không còn cần chứng minh gì nữa. Giữ nó không phải vì sợ mất tự do nếu buông, mà vì chính bản thân sự đơn giản đó đã là tự do. Đây là điểm khác biệt then chốt mà bạn cần nghe rõ. Có hai kiểu tối giản. Một kiểu tối giản để trốn xã hội, trốn trách nhiệm, trốn cảm giác không đủ tốt, rồi khoác lên đó một cái vỏ mình đang sống tỉnh thức hơn người. Và một kiểu tối giản đến từ bên trong, không cần ai công nhận, không cần chứng minh, chỉ đơn giản là bớt đi một thứ, thấy nhẹ hơn một chút. Bạn có từng dọn dẹp nhà cửa, bỏ bớt đồ đạc, rồi thầm nghĩ, mình đang sống chill hơn người ta, mình đang healing hơn người ta? Nếu có, không sao cả, đó là con người. Nhưng thử hỏi lại một lần, mình đang bớt đi vì mình thật sự nhẹ hơn, hay vì mình muốn ai đó thấy mình đang nhẹ? Ca Diếp về sau chính là người được Đức Phật trao truyền y bát, trở thành vị tổ đầu tiên tiếp nối sau khi Đức Phật nhập diệt. Không phải vì ông khổ hạnh nhất, mà vì ông là người duy nhất khi Đức Phật đưa lên một cành hoa giữa hàng ngàn người, chỉ mỉm cười. Không nói gì, không cần giải thích ý nghĩa cành hoa đó là gì. Ông chỉ hiểu. Và một nụ cười đủ để truyền trao cả một dòng chảy tâm linh. Sự buông bỏ thật sự, không ồn ào. Nó không cần ai chứng kiến để có giá trị. Ba người vừa rồi, Tu Bồ Đề, Anna Luật, Ca Diếp, đều đi qua một mất mát thật. Một nỗi trống rỗng, một đôi mắt, một đời sống đầy đủ vật chất. Và ở phía bên kia mất mát đó, cả ba đều tìm thấy một thứ mà nếu không mất, có lẽ họ sẽ không bao giờ chạm tới. Đây chính là diệt đế. Không phải là hết khổ bằng cách có thêm, mà là hết khổ bằng cách nhìn thẳng vào đúng chỗ mình đang mất và để nó mở ra một cánh cửa thay vì một vết thương. Bạn nhớ tấm gương mà mình nói ngay từ đầu không? Tấm mà bạn sẽ không dám nhìn lâu. Có thể đến đây bạn đã nhận ra nó rồi. Có thể đó là nỗi trống rỗng bạn vẫn lấp bằng công việc, bằng mua sắm, bằng lướt điện thoại như Tu Bồ Đề trước khi ông ngồi yên với nó. Có thể đó là việc bạn nhìn thấy cả thế giới qua màn hình, nhưng chưa từng thật sự hỏi mình đang cảm thấy gì. Như đôi mắt sáng mà mù của người hiện đại đối lập với Anna Luật. Có thể đó là việc bạn đang tối giản, đang buông bớt
nhưng vẫn thầm mong có ai đó nhìn thấy và khen mình sống đẹp, như câu hỏi Đức Phật đặt ra cho Ca Diếp. Không sao cả nếu bạn vừa nhận ra nó. Nhận ra đã là một nửa của tự do rồi. Mưa đã tạnh từ lúc nào không rõ. Chỉ còn tiếng nước nhỏ giọt từ mái hiên xuống nền đất. 9 tấm gương đã qua. Còn một tấm cuối cùng, và mình để dành nó lại sau, vì đây là tấm gương nhỏ nhất, lặng lẽ nhất trong cả 10 người. Nhưng đôi khi, điều nhỏ nhất, lặng lẽ nhất, lại chạm sâu nhất. Ánh trăng rọi xuống mặt nước phẳng lặng không một gợn sóng. Trước khi bước sang người cuối cùng, mình muốn bạn ngồi yên một chút với 9 tấm gương vừa rồi. Không cần làm gì cả, chỉ cần để chúng lắng xuống. Vì người thứ 10 không giống bất kỳ ai trong 9 người trước. Ông không nổi bật, không ai nhắc đến ông nhiều. Và chính vì vậy, câu chuyện của ông có thể là câu chuyện gần với rất nhiều người trong chúng ta nhất. Đây là nơi đạo đế bắt đầu. La Hầu La ra đời đúng đêm cha mình quyết định rời hoàng cung. Cái tên La Hầu La, theo một số cách hiểu, mang nghĩa chướng ngại hoặc ràng buộc. Một đứa trẻ, ngay từ lúc chào đời, đã mang một cái tên gắn liền với một quyết định không phải của mình. Bạn thử hình dung xem, lớn lên mà tên gọi của mình, người ta vẫn nhắc, gắn liền với việc cha mình từng phải vượt qua để ra đi. 9 tuổi, La Hầu La được mẹ đến gặp lại cha, lúc này đã là Đức Phật, để xin phần thừa kế. Đức Phật không cho vàng bạc, đất đai. Ngài cho cậu bé xuất gia, trở thành vị sa di nhỏ tuổi đầu tiên trong lịch sử Phật giáo. Một đứa trẻ 9 tuổi không được lớn lên như một đứa trẻ bình thường, không được chọn con đường của mình. Sinh ra đã mang kỳ vọng của một dòng dõi hoàng tộc, rồi lại mang tiếp một kỳ vọng khác, làm con của một bậc giác ngộ. Bạn có thấy quen không? Có bao nhiêu người trong chúng ta lớn lên với một cái bóng nào đó đã có sẵn trước khi mình kịp hiểu gì, kỳ vọng của cha mẹ, tiêu chuẩn của gia đình, hình mẫu của một người anh chị đi trước. Có bao nhiêu người chưa bao giờ được hỏi con muốn gì mà chỉ được giao sẵn con nên là ai. La Hầu La khác với 9 người trước, không có một khoảnh khắc bừng sáng được ghi lại rõ ràng trong kinh điển. Không có một câu nói nổi tiếng nào của ông được truyền tụng như những người khác. Ông không tranh biện giỏi, không thuyết pháp lôi cuốn đám đông, không có thần thông rực rỡ. Ông chỉ có một điều, sự tận tụy âm thầm trong việc tu tập giới luật, ngày qua ngày, không cần ai chú ý. Có một câu chuyện nhỏ, ít người kể, khi còn là một chú sa đi trẻ, La Hầu La từng nói dối một chuyện nhỏ, chỉ để đùa vui, chỉ định trêu người khác. Đức Phật biết chuyện, không của mắng nặng lời. Ngài chỉ lấy một chậu nước đổ gần hết, chỉ còn lại một ít dưới đáy. Rồi hỏi La Hầu La, con thấy nước trong chậu này còn nhiều không? La Hầu La đáp, còn rất ít. Đức Phật nói, hạnh sa môn của người hay nói dối, dù chỉ là đùa cũng ít ỏi như nước trong chậu này vậy. Rồi Ngài đổ hết chỗ nước còn lại, úp ngược chậu xuống. Hỏi tiếp, con thấy chậu này còn gì không? La Hầu La đáp, không còn gì cả. Đức Phật nói, hạnh sa môn của người nói dối không biết hổ thẹn, cũng trống rỗng như chiếc chậu úp này. Cậu bé nhỏ tuổi, đứng nghe, không nói gì. Nhưng từ ngày đó, kinh điển ghi lại, La Hầu La chưa từng nói dối thêm một lần nào nữa, dù là chuyện nhỏ nhất, dù chỉ để đùa vui. Bạn có để ý điều đặc biệt trong câu chuyện này không? Đức Phật không dùng một bài giảng dài về đạo đức, không nhắc đến phải trung thực vì đó là điều tốt. Ngài chỉ dùng một chậu nước, và để cậu bé tự nhìn thấy. Đó chính là cách mà một đứa trẻ mang kỳ vọng của cả một dòng họ học được cách là chính mình, không phải bằng cách chống lại kỳ vọng đó ồn ào, mà bằng cách âm thầm mỗi ngày làm đúng một việc nhỏ, không cần ai thấy, không cần ai khen. Về sau, La Hầu La được xem là mật hạnh đệ nhất, người thực hành kín đáo giỏi nhất. Nghĩa là gì? Nghĩa là ông tu tập nghiêm túc đến mức ngay cả những vị tỳ kheo sống gần ông cũng không biết hết những gì ông đang hành trì mỗi ngày. Không phải vì ông giấu giếm, mà vì ông không còn cần ai nhìn thấy nữa. Việc tu tập của ông không phải để chứng minh mình xứng đáng với cái tên con của Đức Phật. Nó chỉ đơn giản là việc của ông với chính ông.
Bạn thử nhớ lại xem, có việc gì gần đây bạn làm mà không cần ai biết, không cần ai khen, chỉ vì bạn muốn làm nó. Một lời xin lỗi bạn tự nói trong lòng, không cần người kia nghe thấy. Một việc tốt nhỏ bạn làm rồi lặng lẽ rời đi, không cần chụp hình lại. Nếu có, đó chính là bạn đang chạm vào chỗ La Hầu La từng đứng. Chỗ mà đứa trẻ bên trong bạn, cái phần từng lớn lên dưới một cái bóng, từng phải sống theo kỳ vọng của người khác. Cuối cùng, được phép làm điều gì đó chỉ vì chính nó, không cần ai công nhận. Đó là món quà lớn nhất mà La Hầu La để lại. Không phải một bài giảng vĩ đại, mà là một minh chứng rằng đứa trẻ mang tên Chướng Ngại, lớn lên trong cái bóng của một người cha vĩ đại nhất lịch sử, vẫn có thể tìm ra con đường hoàn toàn của riêng mình, chỉ bằng những việc nhỏ, lặp đi lặp lại, không cần ai vỗ tay. Gió ngừng thổi, một khoảng lặng hoàn toàn trước khi mình khép lại câu chuyện. 10 tấm gương, mình đã đưa bạn đi qua hết. Giờ, hãy để mình gộp chúng lại, chỉ trong vài câu. A Nan nhớ hết mọi lời hay, nhưng khổ vì tích lũy. Xá Lợi Phất phân tích giỏi nhất, nhưng khổ vì luôn phải đúng. Ca Chiên Diên tranh luận thắng mọi cuộc, nhưng khổ vì luôn cần thắng. Mục Kiền Liên kiểm soát mọi thứ bằng thần thông, nhưng khổ vì cố kiểm soát cả nghiệp quả người khác. Phú Lâu Na thuyết phục cả những vùng đất dữ, nhưng khổ vì cần được lắng nghe. Ubali giữ giới hoàn hảo nhất, nhưng khổ vì phán xét bằng nỗi sợ. Tu Bồ Đề tìm thấy tự do trong sự trống rỗng, không còn cần lấp đầy. A Na Luật tìm thấy ánh sáng ngay khi đôi mắt thịt tắt đi. Ca Diếp buông bỏ thật, không phải để ai thấy, chỉ để lòng mình nhẹ hơn. Và La Hầu La, người nhỏ nhất, lặng lẽ nhất, tìm ra chính mình giữa cái bóng lớn nhất mà một con người từng phải mang. 10 câu chuyện, một lõi chung. Cái mà thế giới khen bạn giỏi nhất, rất thường, cũng chính là chỗ bạn kẹt lâu nhất. Không phải vì cái giỏi đó xấu, mà vì bất cứ thứ gì ta bám vào, dù là điều tốt đẹp nhất, cũng có thể trở thành một song sắt nếu ta không nhìn thấy nó rõ ràng. Và con đường ra không nằm ở việc giỏi hơn nữa. Nó nằm ở việc một lần dừng lại và nhìn thẳng vào chỗ mình đang đứng. Bạn không cần phải là A Nan, Xá Lợi Phất hay Mục Kiền Liên. Bạn chỉ cần hôm nay nhận ra trong 10 tấm gương này, tấm nào đang phản chiếu đúng bạn nhất. Có thể là tấm bạn không dám nhìn lâu ngay từ đầu video. Giờ bạn đã tìm ra nó chưa? Nếu chưa, không sao cả. Đôi khi nhận ra cần thời gian, và video này có thể chỉ là hạt giống đầu tiên. Nếu rồi, mình muốn bạn ngồi với nó một lát, đừng vội đóng video lại ngay để chuyển sang thứ khác. Chỉ ngồi, như Tu Bồ Đề từng ngồi với cái trống rỗng của mình. Đèn sinh xá tắt bớt vài ngọn. Chỉ còn ánh trăng rọi qua khung cửa gỗ. Mình không muốn kết video này bằng một lời khuyên, vì 10 vị đại đệ tử, không ai trong số họ chuyển hóa nhờ một lời khuyên hay. Họ chuyển hóa vì họ dám nhìn thẳng vào đúng chỗ đau của mình, dù nó không dễ chịu. Vậy nên, thay vì một lời khuyên, mình để lại cho bạn một câu hỏi. Không cần trả lời ngay bây giờ, không cần trả lời cho mình. Chỉ cần, tối nay, trước khi ngủ, bạn hỏi lại chính mình. Trong 10 tấm gương mình vừa mở ra, tấm nào bạn đã đứng lại lâu nhất mà từ trước đến giờ bạn chưa từng nhận ra? Nếu video này vừa khiến bạn nhìn thấy một điều gì đó về chính mình, dù chỉ là một mảnh nhỏ, hãy để lại dưới bình luận. Tấm gương nào là tấm của bạn? Mình đọc hết, và mình tin rất nhiều người khác đang xem video này cũng đang cần đọc câu trả lời của bạn, để thấy họ không phải người duy nhất mang tấm gương đó. Và nếu bạn nghĩ đến một người có thể đang mang chính tấm gương mà bạn vừa nhận ra ở mình, hãy gửi video này cho họ, không cần kèm lời giải thích. Đôi khi một đường link đúng lúc còn nói được nhiều hơn cả một cuộc trò chuyện dài. Kênh Bước Chân Vô Ngã vẫn ở đây mỗi tuần, mở thêm những tấm gương khác, không chỉ của 10 vị đại đệ tử mà của rất nhiều câu chuyện khác, nơi con người cổ xưa và con người hôm nay hóa ra chưa bao giờ khác nhau nhiều đến vậy. Nếu bạn muốn đi cùng đường dài đó, nhấn đăng ký để không bỏ lỡ tấm gương tiếp theo. Trăng đã lên đến đỉnh trời. Mặt hồ phẳng lặng, phản chiếu trọn vẹn, không một gợn sóng. 10 người, 2.500 năm trước,
đã đi qua con đường của riêng họ. Kẻ bằng trí nhớ, người bằng logic, người bằng sự im lặng. Không ai trong số họ giống nhau. Không ai trong số họ đi cùng một cách. Và có lẽ đó chính là điều đẹp nhất trong câu chuyện này. Không có một công thức duy nhất để bước ra khỏi khổ đau. Chỉ có 10 con đường khác nhau cùng dẫn về một chỗ, nơi con người không còn cần phải gồng lên để chứng minh mình là ai nữa. Gió thổi một lần cuối qua tán bồ đề rồi lặng hẳn. Bạn đang đứng ở đâu trong 10 con đường đó? Không cần vội trả lời. Không cần trả lời cho ai khác ngoài chính bạn. Chỉ cần biết rằng bạn đang đi. Và đang đi đã là đủ cho hôm nay. Ánh đèn dầu cuối cùng trong tinh xá cũng tắt. Chỉ còn bóng tối dịu dàng và tiếng côn trùng rất khẽ ngoài xa. Cảm ơn bạn đã ở lại với mình đến tận những dòng này. Một hành trình dài, 10 tấm gương, một câu hỏi. Nếu có một điều duy nhất bạn mang theo sau video này, mình mong đó không phải một bài học để ghi nhớ, mà là một khoảng lặng để bạn tự hỏi mình thật lòng một lần. Mai này khi bạn tình cờ thấy mình đang cáu gắt vô cớ, đang cố thắng một cuộc tranh luận không đáng, đang thức khuya để chứng minh điều gì đó, bạn thử nhớ lại. Có một tấm gương, đâu đó trong 10 tấm này, đang phản chiếu đúng khoảnh khắc đó. Và chỉ cần nhớ ra thôi, mọi thứ đã bắt đầu lỏng ra một chút rồi. Sương đêm bắt đầu buông xuống nhẹ nhàng trên khu vườn tĩnh lặng. Vạn vật chìm dần vào giấc nghỉ. Chúc bạn đêm nay ngủ ngon hơn một chút, và ngày mai nhìn thấy mình rõ hơn một chút. Hẹn gặp lại bạn ở tấm gương tiếp theo.